Chào mừng bạn đến với một trong 7 cái kỳ quan của thế giới mới bây giờ. Mấy cái đền, mấy cây rất là đẹp. Trang phục rất là cổ kính và thấy nó hòa nhập vô cuộc sống của người Khmer. Để xây cái đền Angkor Wat này trong vòng 237 năm, 37 năm xếp đá, tất cả là hơn 10 triệu tấn đá để xây cái đền Angkor Wat này. Họ không có cần cẩu đâu mà họ câu lên, nếu mà làm từ dưới làm lên không bao giờ được. Có duyên lành thì mình nên đến với Angkor Wat một lần. Và đây chính là công trình Hindu giáo Vishnu lớn nhất trên thế giới. Vlog phồn vinh một thở Vương triều Khmer. Một kinh thành bị bỏ quên trong rừng già ở Campuchia suốt mấy trăm năm. Nếu không được phát hiện vào năm 1861 thì chắc là lịch sử cha ông của triều đại Khmer cũng không còn được nhắc tới nữa. Một quần thể công trình khổng lồ chứng tỏ là trình độ văn minh của châu Á mình đã có thể ngang ngửa hoặc là vượt xa châu Âu cùng thời đó. Những công trình như thế này thì bị bỏ quên sau khi đế chế Angkor lụi tàn. Nó đã ngủ quên ở trong rừng sâu suốt cả ngàn năm. Sau đó thì người Pháp từ dân Pháp tới đây và họ đã phát hiện ra những cái quần thể này. Cái đó người Pháp mô tả rằng trời ơi, tại sao lại có một cái công trình vĩ đại như vậy mà bị lãng quên ở trong rừng sâu. Nó được ví giống như là cái thành cổ trong truyền thuyết Atlantis thì đó các bạn. Và người ta còn nói rằng nó tuyệt vời hơn rất nhiều so với những di sản mà người La Mã đã để lại cho châu Âu. Bởi vì đế chế Angkor ngày xưa nó chung thời với cái La Mã cổ đại. Khu rừng thiên bạt ngàn ở đây đang giúp đất nước Chùa Tháp cất giữ kho tàng di tích. Ngày nay đường vào Angkor vẫn mát rượi, xanh mướt, đẹp tới ná thở nhờ khu rừng già nguyên sinh. Cách tốt nhất để di chuyển trong quần thể này đó chính là hãy mướn một chiếc túc túc. Người dân ở đây nói nếu ở trong rừng vào ban đêm thì những cây thiên có linh hồn trú ngụ có thể kể cho bạn nghe những câu chuyện ly kỳ từ thời Angkor, vì cổ thụ ở đây đã chứng kiến hết mọi thế thái của vương triều. Đó chính là quần thể công trình tôn giáo lớn nhất trên thế giới tại Siem Reap của Campuchia. Và đây chính là công trình Hindu giáo Vishnu lớn nhất trên thế giới, Angkor Wat. Rồi mọi người thấy là ở đây có những đặc trưng của xứ Khmer, những cây thốt nốt, những kiến trúc công trình điêu khắc rất là đậm chất của Khmer. Mình rất là thích tới đền Angkor Wat. Cứ mỗi năm như vậy thì cứ quay lại đây để mà có thể cảm nhận về một cái triều đại rất là thịnh vượng, rất là hưng thịnh. Những cái các đền đài mà xây lên thì vua để cúng thờ các thần hoặc là các Phật Thích Ca Mâu Ni thôi. Còn hoàng cung thì nó nằm trong quần thể Angkor Thom. Đền đài ở đây nằm ở trong rừng sâu thẳm, cho chúng ta một cái cảm giác gì đó vừa bí hiểm vừa bí ẩn, lại rất là vĩ đại. Lúc đó là cỡ bao nhiêu, dân số cỡ bao nhiêu? Đế chế Angkor mà ghi những cái thông tin thiệt là đúng thế kỷ 11 thì bia đá Angkor Thom có nói là vua Surya Varman thứ nhất thì dân số có 3 triệu người. Đó là cái vòng đất 1 triệu km vuông của đế chế Angkor. Đế chế Angkor đang mạnh đó. Hoàng hậu của vua Surya Varman thứ nhất có trao đổi kinh tế với phương Tây. Mà cái thông tin này có nghe từ đó. Thì là người phương Tây đầu tiên tới đây là ai? Đầu tiên là tới đây thì có đi nhiều lần nha. Hình như là Tây Ban Nha, Hà Lan thì qua trước. Sau này mới là thời Pháp thuộc đến đây. Cái nhóm Angkor Mohut khám phá lại những cái lịch sử này mới tìm hiểu được lịch sử Campuchia nó phức tạp về tôn giáo này, lật đổ nhau. Cho nên thì cuối cùng mới tìm hiểu được là Angkor Wat văn hóa đi theo Phật Thích Ca Mâu Ni sau cùng. Hồi trước tiên là vua Surya Varman thứ hai, ông ta xây cái đền Angkor Wat. Vào nửa cuối thế kỷ 11, vương triều xảy ra các cuộc giao tranh quyền lực bạo tàn cho tới khi một nhân vật lẫy lừng xuất hiện. Vua Surya Varman đệ nhị đăng cơ khi mới có 19 tuổi và trở thành vua thứ hai của vương triều Khmer. Ông được mệnh danh là vua bách chiến bách thắng và làm hưng phục triều đại. Đế quốc Khmer dưới sự trị vì của ông mở mang bờ cõi bành trướng biên giới tới tận Bắc Lào, phía nam tới tận bán đảo Malai, còn phía tây thì tới tận vương quốc Ba Can của Miến Điện. Nhưng mà thành tựu vĩ đại nhất của ông đó chính là siêu đền Angkor Wat vẫn đứng vững suốt hơn 800 năm qua. Công trình Angkor Wat này thì ngay lúc đầu nó đã rộng lớn như thế này hay là càng ngày nó càng được mở rộng ra?
Từ lúc đầu đó thì xây trên diện tích 216 hecta và có hồ 6 cây số bao bọc xung quanh, đó là từ xưa tới nay. Không có thêm cái nào đâu, chỉ có là những cái các đền đài nó rơi xuống thôi. Bây giờ UNESCO có trách nhiệm trùng tu. Hồi trước tiên là vua Surya Varman thứ hai, ông ta xây cái đền Angkor Wat để làm một cái thiên đàng của vua này, nhờ các vị trí này để đưa linh hồn ông lên thiên đàng. Như vậy là ở đây Angkor Wat mang tên là Param Vishnu Lok. Param Vishnu Lok có nghĩa là một cái vị trí mà ông ta cúng thờ ở trên thiên đàng cao nhất đó. Là bây giờ UNESCO người ta tìm thấy là cái quan tài của ông vua Surya Varman thứ hai đó, nó nằm trong cái đền tháp chính đó, nó nằm trong cái lòng đất ở bên dưới đất đó. Và cái chân móng đó thì nhìn thấy là cái hộp của vua Surya Varman thứ hai. Rồi trên cầu vòng thứ hai này, tới đây cả nhà nhìn thấy hai thư viện. Đây, hai thư viện này đó, hồi xưa thì đọc cái chữ trên bia đá, chưa sử dụng là sách để ghi. Hồi đó thì học cái chữ Sanskrit và Malay. Người Campuchia người ta lấy cái chữ Sanskrit, Malay và thành lập cái dòng chữ Khmer. Cho nên một cái dòng chữ đó rất là khó. Anh mà người ta xây dựng những công trình này như thế nào, lấy đá ở đâu? Tức là có người từ bên Ấn Độ qua đây để chỉ dạy hay không? Mà những kiến trúc ta lấy từ đâu? Vâng, bây giờ nói chung thì kiến trúc của các đền đài Campuchia chia ra thành 3 giai đoạn để xây. Giai đoạn thứ nhất người ta xây từ thế kỷ thứ 6 đến 9. Đó, người ta xây trong là thờ thần Shiva. Hồi đó thì cái làng này đang ngập nước, cho nên thì cái đền đó người ta xây trên núi cao cao. Đó là không cần cái chân móng. Bắt đầu người ta lấy một cái đồi núi rồi người ta xếp đá vô để thờ thần Shiva trước tiên. Rồi giai đoạn thứ hai người ta xây trong đồng bằng. Ví dụ cái đền Angkor Wat này mới khó. Tất cả là hơn 10 triệu tấn đá để xây cái đền Angkor Wat này. Và cái nguồn đá kéo từ núi Kulen nằm cách thủ đô này 65 km. Nghe lời theo anh hướng dẫn viên thì mình đã bắt chiếc xe đi tới núi Kulen, nằm trong vườn quốc gia gọi là From Kulen, cũng là một thánh địa cực kỳ quan trọng đối với người Khmer. Đây chính là nơi mà khai sinh ra nhà nước Angkor và là kinh đô đầu tiên của đế chế Khmer. Tuy đây cũng là một cái địa điểm du lịch nổi tiếng, nhưng chỗ này cũng còn lưu giữ những nét đẹp hoang sơ, nhiều rừng cây và muôn thú. Campuchia giống người Ấn Độ, đi đâu cũng hay đổi tiền lẻ như này để làm phước. Ở trên núi người ta vẫn thực hiện các tập tục thờ cúng. Từ ngàn xưa thì đây đã là nơi mà lưu trữ vận mệnh tâm linh của cả đế chế Angkor. Chỉ khác một điều là ngày xưa các bậc thánh vương thờ thần Hindu, thì ngày nay người dân lại thờ Phật Thích Ca. Mà đa số du khách tới đây là vì một lý do nữa. Người ta nói thì Angkor chính là nền văn minh của thạch và thủy, tức là đá và nước. Núi Kulen còn lưu trữ một cái hệ sinh thái trong veo, phong cảnh thì xanh mướt của thác suối rừng cây. Nước ở đây thì chảy về sông Siem Reap, cung cấp nước cho cả vùng đồng bằng Angkor. Người dân ở đây cho rằng nếu mà trẻ em tắm ở dòng suối này thì sẽ rất là mau lớn, khỏe mạnh, thông minh. Và đặc biệt là được thần linh bảo hộ. Đâu có biết là ở Campuchia mà là có suối đã gì đâu, đó giờ chỉ biết Angkor rồi biết Sihanouk Hill thôi. Đây là giếng bảy màu. Không đá luôn bảy màu. Đẹp hả, ngộ vậy. Nó vậy đó, nó kìa nó phà dưới lên đó. Cái gì nó trôi trội lên kìa. Nó ở dưới nó ụt lên như vậy đó. Ngộ quá ha. Cát gì mà trắng như người ta. Đây là giếng bảy màu nè. Nó sẽ, người ta nói này là giếng không đáy. Rồi cái này nó sẽ chảy xuống đây nè. Chảy xuống cái thác nước Kulen. Người ta nói nguồn nước từ Kulen là nước mà thần linh đã ban cho kinh đô Angkor. Dọc theo dòng suối thì người ta phát hiện ra có rất nhiều những cái điêu khắc Hindu dưới đáy của dòng suối của niên đại hàng ngàn năm. Nên dòng thác ở đây còn có tên là suối ngàn Linga. Đây là tượng thần Shiva nha. Linga là hình tượng của thần Shiva mang tính dương và Yoni là hình tượng của nữ thần Shakti mang tính âm. Sự hòa hợp âm dương này giúp khí thế hừng hực sinh sôi nảy nở, và nguồn nước của Kulen sẽ mang khí thế bất phàm đó của các vị vua cai trị lan trải khắp kinh thành để mà phù độ cho đế chế Angkor mãi phồn thịnh.
Người ta cho rằng xuống ngàn linh ga là do vua cha của Suryavarman thứ hai cho điêu khắc. Sau khi đăng cơ thì vị vua này cũng hay cùng hoàng hậu của mình hành hương tới Cú-len để làm lễ ban thánh phước. Nhờ việc là đi tới Cú-len thì ông đã thấy nguồn đá ở đây nhiều nên có ý định là lấy đá xây đền. Cho nên thì người ta khai thác vào mùa khô. Mùa khô bắt đầu người ta đục lấy cái khối đá này từ núi Cú-len nha. Theo cái thông tin nói là cái khối đá Angkor Wat này nó nặng từ 3 cho đến 12 tấn một khối. Nhưng mà là việc chuyển đá thì phải chuyển lên bè. Nhưng mà là vua đào con kênh á, đào con kênh từ trong kia sang tới Angkor này là 22 km để đi vòng biển hồ Tonle Sap chuyển tới công trình này là 100 km. Như vậy là lúc mà người ta đục lấy cái khối đá này, kiểm tra thấy người Khmer sử dụng sắt từ thế kỷ thứ 6. Đó, cho nên người ta lấy cái sắt này đó làm cái xà beng 5 kg. Nó nặng 5 kg nha. Và xà beng nó dài để đục lấy cái khối đá này. Lúc mà mình đục á thì cái khối đá này nó nằm có một dây nè. Nó có lớp của nó nè. Một lớp á, mình khai thác một lớp trước nha. Khi mà khai thác á, mình đục lấy cái khối đá này. Mình đục cho nó có cái lỗ này nè, thấy không? Đục cho nó nứt rồi người ta che cái lỗ đó, cái lỗ to đó, rồi che rồi là người ta cắt xong rồi bắt đầu người ta đóng cái cây khô trong cái lỗ to đó ha. Rồi bắt đầu người ta đổ nước lên trên cái cây đó cho nó nở lên. Và khi mà cái cây này nó nở lên nó xé cái khối đá. Nó xé ra. Nó xé ra xong rồi bắt đầu mình đục cái lỗ này. Đục cái lỗ đó để đóng cái cây vô đó, để lấy sợi dây buộc nha, lấy sức voi kéo xuống hồ đó, xuống hồ đó, xong rồi buộc dưới bè này, chặt cái tre làm cái bè đó, rồi bắt đầu buộc cái dưới bè này, buộc xong rồi mới chuyển nha, chuyển vòng biển hồ Tonle Sap. Vậy sao chở nổi bè? Người ta kéo, lấy sức voi kéo xuống. Rồi có con lăng lệch á, có con lăng ở dưới đó, mà một cái bè 4-6 người đó thì chở một cái cục này thôi. Cái thông tin nói là Angkor Wat thì có sử dụng voi là 6.000 con và 30.000 người để xây cái đền Angkor Wat này trong vòng 237 năm. 37 năm xếp đá. Và 200 năm điêu khắc. Và đếm lại 8 đời vua nha, 8 đời vua mới xong Angkor Wat này. Phải cần cái chân móng. Vì sao? Vì Angkor Wat cái làng này 6 tháng ngập 6 tháng khô. Như vậy là cái chân móng của đền Angkor Wat này phải tính cho chặt chẽ. Để sư phụ của vua Suryavarman thứ hai này tên là Tiviako Pandit. Ông này sống thọ lắm, 150 tuổi. Thì ông ta xây cái đền Angkor Wat này, ông ta thiết kế thì ông ta tính chặt chẽ lắm. 216 hecta này đó, ông ta đưa bùn ra hết rồi, ông ta bắt đầu đổ cái cát vô. Đổ cái cát vô nha, đổ cái cát vô làm cái chân móng cái đền. Xong rồi bắt đầu xếp đá, úp trên nhau mình mài cái đá này. Đá này là đá mài nha. Khi mình mài đó thì cái khớp cái ngàm nó gắn liền nhau, thấy không? Nó hít nhau. Rồi bắt đầu người ta xếp, xong rồi bắt đầu người ta ghi đóng số, đóng dấu nha. Rồi bắt đầu người ta xếp lên công trình. Xếp thôi, xếp xong rồi mình đào đất cái hồ xung quanh đó, 6 cây số này thì mình đắp lên để cho đường nó bằng ha. Rồi lấy sức voi kéo tới đâu mình xếp tới đó, rồi mình đắp đất tới đó. Rồi cái đồi cao này, một cái đồi cao lớn đó thì mình phải lắp cái đồi đất sét trước, làm cái mẫu trước cho nó cứng xong rồi mới xếp đá vô nha. Xếp đá vô từng lớp, xếp tới đâu mình kéo đất tới đó. Mình đắp đất tới đó để lấy sức voi kéo xếp 37 năm xếp xong. Xếp xong rồi tới cái ngọn chính ở trên đó, trên cao đó. Rồi bắt đầu mình bơi đất xuống rồi mình điêu khắc từ ngoài xuống nha. Điêu khắc từ ngoài nó xuống dần. Tại vì họ không có cần cẩu đâu mà họ câu lên, nếu mà làm từ dưới làm lên không bao giờ được. Cái đó là 100% luôn. Như cái như là đống lúa mình đổ gì đó, mình đổ đống lúa á. Cái đó là trong rõ ràng trong lịch sử nó viết gì là. Xong rồi bắt đầu mới điêu khắc cái bức phù điêu trong này. Bức phù điêu trong này đó là một vòng đó là 880 m. Thì bức phù điêu này nó điêu khắc 200 năm mới xong. Angkor Wat này đó gồm tất cả là hơn 10 triệu tấn đá. 10 triệu tấn đá.
cao khổng lồ luôn, khủng khiếp, cao tận ở bên trên. Mà ở bên trong là biết cái gì không? Ở này là đá ong, ở bên ngoài là đá sa thạch. Ở đây bị rớt xuống thì mình mới có thể thấy nè. Hồi trước ở bên trong này là toàn là đá ong thôi á, mà đá ong thì đợi từ năm này qua năm kia thì nó sẽ càng kết dính với nhau. Còn hôm nay là đá sa thạch được ốp ở bên ngoài, nhưng mà họ đặt đỡ lên như thế nào khích lắm nè, sát cháy với nhau luôn, rất là tinh xảo các bạn. Cái việc mà xây nên những cái công trình vĩ đại như thế này nói chung rất là huyền bí, vẫn rất là bí ẩn. Một cái công trình cao mà khủng khiếp thế này. Công trình Angkor Wat này được xây dựng theo hình tượng của núi Meru. Núi Meru chính là một ngọn núi rất là tín ngưỡng của đạo Hindu giáo, đó chính là nơi cư ngụ của những vị thần. Và dọc theo hướng này là chúng ta sẽ lên tới thiên đàng. Mọi người có thể thấy là công trình Angkor Wat thực sự rất là đồ sộ, cực kỳ khủng lồ, mà chỉ dành cho thần linh cư ngụ thôi. Ngày xưa thì những cái nghi thức mà cúng tế thực sự rất là trang nghiêm, phức tạp và cầu kỳ. Thì các nhà vua từ đi bên ngoài vào thì sẽ lên thiên đàng này để thực hiện những cái nghi lễ mà cúng tế đối với thần Vishnu. Bây giờ chúng ta sẽ lên tới thiên đàng. Đây là nơi cư ngụ cao nhất trong đạo Hindu, nơi đỉnh cao của núi Meru. Tầng 3 của Angkor Wat có tên gọi là Thiên Đường. Đây là tầng cao nhất, nơi được xem là nơi trú ngụ của thần linh trong Hindu giáo với độ cao 65 m. Khu đền chính bao gồm 398 gian phòng với nghệ thuật chạm trổ, khắc đá độc đáo cả trên trần phòng, hành lang, các lan can. Tất cả thể hiện sức mạnh phi thường và bàn tay điêu luyện của người Khmer cổ đại. Xưa kia trung tâm đền có tượng thờ bằng vàng thần Vishnu, nhưng tượng đã bị lấy mất. Vì để thờ thần Vishnu nên Angkor Wat còn gọi là đền Đế Thiên. Ngày nay, trung tâm đền chỉ có các tượng thờ Phật. Từ trên tầng thiên đường, bạn có thể nhìn ngắm bao quát kiến trúc công trình ngôi đền hùng vĩ lọt thỏm giữa các rừng dày đặc, một nét cổ đại quyến rũ và bí hiểm. Đứng trên đây và phóng xa tầm mắt, bạn có thể nghĩ về một vương triều rực rỡ của đế chế Khmer. Các cầu thang đi lên dốc đứng gần như 45 độ, hẹp và vô cùng khó leo. Em nghe nói ngày xưa là cả cái công trình này đều dắt vàng hết, có thật vậy không? Đúng. Theo cái thông tin nói là cái đền Angkor Wat lúc mà xây xong đó thì lớp vàng luôn. Wow. Toàn bộ là màu vàng luôn. Angkor Wat này, toàn bộ là màu vàng và có gắn vàng, có vị trí gắn kim cương hoặc là đá quý gì đó thì trong đó. Nhưng mà gặp nhiều chiến tranh giai đoạn, nhiều giai đoạn đó là bị lột, bị cướp lấy hết rồi. Không biết là do là ai là người cướp đâu, nhưng mà mình biết là cái thông tin là gắn vàng và lớp vàng và sơn màu vàng luôn. Cái nóc trên á, nóc trên Angkor Wat là sơn màu vàng luôn. Hồi trước có thể thấy là màu sắc rất là lung linh ha. Wow. Những cái đường nét màu sắc ở trên những cái mái vòm và trên những cái đỉnh chóp của những cái ngôi đền nè. Nhưng sau bao nhiêu năm thì đã tàn phai như thế này. Quá đỉnh của chóp. Ôi cái làng ngày xưa đẹp ghê chưa? Ê, ăn con đây nè. Tao vẽ là ngày xưa nè. Ngày xưa xây dựng đổi đẹp quá. 3D không? Ồ, quá đẹp rồi nè. Hồi xưa ta đi luồn trong này này giống như cung đình của mấy ông ngày xưa vậy. Coi nằm đây nè. Đứng đây mà cảm giác như nó lạnh ha, thì nó cũng ớn ớn ha. Rất là thích mà đứng ở đây mà để ngắm những cái tàn tích còn lại của một đế chế hùng cường. Cả một cái cung điện và những đền đài bị đổ vỡ. Đế chế nào em nghĩ cũng sẽ có thời lụng bại điêu tàn thôi. Mà không biết là trong cái nền văn minh của mình thì sau này để lại cho di sản cho thế hệ sau là cái gì nữa.
Rồi không lẽ mình để lại những cái tòa nhà cao tầng không? Những cái tòa nhà cao tầng cũng chưa hẳn nó bền vĩ đại như vậy. Dạ. Nó vững chắc như vậy nhưng vẫn đổ vỡ. Còn những tòa nhà bây giờ của mình làm rất là đơn giản, đơn sơ, rất lẹ, rất nhanh. Cái chuyện về sau thì mình cũng có biết như thế nào rồi. Mình nhìn cái này. Mấy cái đền này người ta tốn gần cả 5-6 năm để xây dựng, mà trong khi mình bây giờ một cái tòa nhà xây dựng chừng năm mà là lên rụp bằng sắt, bằng thép, bằng kính này kia. Tại Đông Nam Á này thì có thể nói là công trình vĩ đại của Angkor Wat là một niềm tự hào của người Campuchia. Cha ông của người Khmer đã để lại một cái công trình là một niềm tự hào. Orkhon cũng là một nguồn thu du lịch cực kỳ lớn cho xứ sở Chùa Tháp này. Ngoài di tích Angkor Wat vĩ đại còn tồn tại thì một vũ điệu di sản nữa vẫn còn được lưu truyền, đó chính là vũ điệu Apsara của người Khmer. Apsara là một dạng tiên nữ trong Ấn Độ giáo và thần thoại Phật giáo, được chạm khắc xuất hiện khắp nơi ở trên ngôi đền Angkor. Với 1.700 nàng Apsara ở Angkor là 1.700 vũ nữ hoàn toàn khác nhau về thân hình tuyệt mỹ, những cái vẻ mặt, tư thế, động tác, hình thể không hề trùng lập. Vì sao lại là con số 1.700? Đây vẫn là một cái câu hỏi mà chưa có lời giải đáp. Apsara mang hình dáng của những cô gái có vẻ đẹp siêu nhiên. Truyền thuyết cho rằng họ có sắc đẹp tuyệt trần, phong cách thì thanh tao, lại rất là điêu luyện trong nghệ thuật múa hát đàn ca. Truyền thuyết Khmer cổ kể lại, những vũ điệu có điệu múa mê hồn này đã được hóa thân từ chính nước biển, khi mà các thần linh cùng thần rắn Naga khuấy tung biển sữa tìm thuốc trường sinh. Và dựa trên các bức điêu khắc Apsara, thì nhà hát ca vũ kịch Hoàng gia Campuchia đã tái hiện làm sống lại vũ điệu Apsara. Từ xa xưa thì các vũ điệu tiền thân là thần tiên này được thực hiện trong các nghi lễ tôn giáo của các nhà vua Khmer. Trong các vũ điệu Apsara ở khắp Đông Nam Á này thì Campuchia tự hào là uyển chuyển, mềm mại và kỳ công nhất. Nếu có dịp tới Angkor thì mọi người nhớ chiêm ngưỡng vũ điệu bí ẩn đền Angkor nha. Cũng trong thời gian này, vua Suryavarman thứ hai đã phát động cuộc xâm lăng các quốc gia lân cận. Một phần đất Chiêm Thành Champa bị chiếm mất và uy hiếp cả Đại Việt. Còn đánh chiếm thành Đồ Bàn của Chiêm Thành và tàn phá thánh địa Mỹ Sơn tan tành như ngày nay. Sau khi chiếm thành công phía Bắc Champa được đà thắng lợi thì vua Suryavarman thứ hai quyết định xâm lược Đại Việt nhà Lý với một đội quân hùng hậu 10 vạn người, gồm cả quân Champa đã hàng, tiến ra khu vực Hà Tĩnh. Liên quân Khmer Champa đã bị đánh tan tại Hà Tĩnh, vua Suryavarman thứ hai tử trận. Cũng chính nhờ sự kiện này mà Champa đánh đuổi được người Khmer ra khỏi miền Bắc của họ vào năm 1150. Kể từ đó, đế chế Khmer không còn dám đụng tới Đại Việt và chờ cơ hội phục thù. Chỉ vì tham vọng bành trướng cả khu vực châu Á, nhà vua đã đi đến kết cục bi thảm. Không ai biết được là thân xác của nhà vua vĩ đại này nằm ở đâu. Và những bí mật Angkor cũng theo ông chôn vùi vĩnh viễn. Một vương triều hùng mạnh nhất trong lịch sử chấm dứt. Về mãi sau này, thời đời cháu của ông mới khôi phục lại đế chế cường thịnh. Vậy thì những cái lăng mộ của những vị vua ở đâu anh biết không? Cái lăng mộ là không có cái thông tin, nhưng mà cái đền đài thì có. Lúc mà đế chế này suy thoái đó, thì cái dân số không có được học nghề gì đâu, thì bỏ rồi. Sau này mình nhìn thấy á, thì dân số Campuchia thì đi tùm lum nha, vì thủ đô này đã rơi bỏ rồi, cho nên thì cái rơi bỏ thiệt, nhưng mà cái dân số vẫn còn vẫn còn sinh sống ngoài vậy đó. Hình như là Angkor Wat không bao giờ là bỏ, thì bỏ chính quyền thôi. Tại vì thủ đô đó vẫn có người sống ở đây. Đúng rồi, tại vì thủ đô đã rơi sang Phnom Penh từ thế kỷ 15, cho nên thì dân số vẫn còn sinh sống, người ta làm ruộng, người ta. Quả thật là một cái công trình cực kỳ ấn tượng, cực kỳ vĩ đại. Và công trình này cũng xuất hiện trên lá cờ chính thức của Quốc kỳ Campuchia. Vì ngôi đền Angkor này mà hơn 90% du khách tới Campuchia để chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ bí của ngôi đền nằm sâu ở giữa rừng thẳm. Lễ hội truyền thống Chol Nam Khmer đó là Tết người Campuchia đó, họ dựa vô đây tái dựng lại một triều đại Angkor. Chẳng những là người Campuchia mà tất cả những người nước ngoài, người ta cũng mong đến đây với những ngày lễ hội đó để người ta xem lại cái triều đại Angkor hùng vĩ của ngày xưa. Một cái chú. 100 Việt Nam. Chú. Dạ anh. Chú dạ 100 100 Việt Nam.
Yep. Không mua rồi. No. Very nice Cambodian make. $1. For your girlfriend. $1. Cái này. Một cái thêm mua color. Lố. Mua mocha hay chú? Nói chung là đền nào cũng vậy hết, xung quanh đều là cái hồ nước trải dài xung quanh. Ngay cả Cố Đô Huế mọi người cũng thấy là xung quanh là cái hồ nước ha. Mà cái hồ nước ở đây rất là rộng, kéo dài gần cả 100 mét đó, từ đây qua bên kia. Mà nghe nói là ngày xưa người ta còn cho cá sấu xuống để mà không có những người mà vượt quá giới hạn. Đẹp quá nè, buổi chiều thì mọi người sẽ thấy hả, hoàng hôn ở đây rất là đẹp nè. Chạy vào những cái con đường này mà đi xe đạp ở trong đường đất đã còn cát bụi, cảm thấy bình dị đó, mộc mạc. Trên đường tới Siem Reap, dọc đường có bán rất nhiều xôi nếp đậu nướng ống tre. Đây là đặc sản cực kỳ ngon, bạn nên ghé lại để mua ăn cho biết. Mua vé vào Angkor tại văn phòng Apsara, vé 1 ngày là 37 đô và vé 3 ngày là 62 đô. Nếu mua vé 1 ngày bạn nên mua vé vào chiều ngày hôm trước thì bạn sẽ được sử dụng vé từ 5 giờ chiều hôm đó cho đến hết ngày hôm sau, rất có lợi. Giữ vé cho cẩn thận nha, vì trên vé có hình chụp và hiệu lực thời gian, đi đâu cũng sẽ bị sót vé đó. Xin chào các bạn. Đây là visit là tiếng Việt Nam nha các bạn. Vì đây là trước đây có học tiếng Việt Nam ở trường mình đó, trường lớp học tình thương của mình đó. Đó. Nhưng mà giờ lên là tới 4 trạch rồi. Không? Nên là công an du lịch để phụ trách là Angkor đấy các bạn. Khi mà các bạn đến tham quan hay là đến mua vé điểm thì chắc chắn là gặp visit liền. Rất đẹp trai. Thì tên của mình là Chanh Sang Cambodia, cũng có một cái kinh. Thì anh Khải chắc giới thiệu thêm. Ngoài cái du lịch có thể mình làm rất là nhiều, thể tư vấn về pháp lý, về giấy tờ, nói chung là mọi mặt mình có thể làm được. Thì trên cái kênh YouTube của mình Chanh Sang Cambodia đó, thì các bạn vô đó thì có cái đầy đủ số Zalo đó các bạn. Yeah. Ở Angkor không có dịch vụ bay kinh khí cầu vì đa số là rừng không có bãi đáp. Nếu bạn muốn ngắm đền Angkor từ trên cao có thể đi kinh khí cầu thả dây thế này, giá vé là 20 đô. Còn nếu không muốn tốn tiền hãy đến ngôi đền Nom Ba Kheng, nhưng phải chịu khó đi bộ lên đồi dốc cao. Từ đây có thể ngắm hồn hoang rất ảo ảo thực thực. Ăn trưa thì cũng không phải lo vì trong quần thể di tích có rất nhiều quán địa phương ngồi bẹp ăn thịt cá nướng. Đồ ăn vừa rẻ vừa nhanh lại đậm chất bản địa, ăn xong bạn có thể nằm võng nghỉ ngơi luôn. Đây là bữa trưa đậm chất Campuchia. Ở trong mấy cái chòi đây. Cá nướng, thịt nướng, canh chua. Không bò hốc nữa. Ủa này cơm gì ạ? Mắm hốc. Mắm hả chứ không phải Bò hốc. Cơm mắm bò hốc hả? Bò hốc chiên. Thấy nướng lên tưởng cơm chứ. Có cá ở đây. Và ở đâu có đồ ăn thì có mấy em xìu này. Xìu. Trời ơi. Thân thiện đúng không? Để giữ bản sắc, nón lá Việt Nam không được phép mang vào bên trong. Tốt nhất bạn nên thuê đồ dân tộc truyền thống Khmer nhé. Ban đêm thì có thể đi massage giò và đi dạo phố đêm mua sắm, còn không thì có thể đi ăn tối coi trình diễn vũ điệu Campuchia. Cảm ơn mọi người đã coi phần 1 vlog Angkor. Hẹn tiếp phần sau cùng khám phá đền Bayon nhé. Xin chào, hẹn gặp lại. Nhớ nhấn thích và chia sẻ cho Phahoka nha. Vô lắm. Quay được rồi, dễ thương quá. Mà ngày xưa để tránh người ta xâm nhập vào bên trong. Ây da, có kiến dữ trời. Không được, không nội kiến không à. Có cái ruột thì vui nè. Rồi vậy được rồi. Bây vô nha. Thôi lên được.